máu lớn ở vị trí sâu và xung quanh nó là những ổ tụ máu nhỏ hơn nữa. Vẫn ở vị trí sâu thì là nguyên nhân của tăng nhãn. Hématome aigu superficiel, micro-hémorragie ancienne superficielle, angiopathie amyloïde. Bên tay phải thì mình thấy là có cái ổ tụ máu ở bề mặt này và có những ổ tụ máu nhỏ khác cũng ở bề mặt là do nguyên nhân amyloid. Ça, c'est un patient qui a de la fièvre et l'endocardite infectieuse. Đây là một cái ca khác và nguyên nhân của nó là do vì viêm nội tâm mạch nhiễm khuẩn. Il y a des céphalées brutales, mal à la tête brutale. Có lâm sàng nhưng có đau đầu dữ dội. En IRM, en T2 étoile, on voit une petite hémorragie méningée. Les sillons sont noirs, il y a une hémorragie méningée. Trên ví dụ trên T2 sao mình thấy có ổ tụ máu và có chảy máu trong trận quần não. Là, il y a une petite lésion noire arrondie dans le cerveau. Có cái tụ máu nhỏ bờ rất là tròn. Sur l'angio-IRM, il y a plusieurs petites lésions qui ressemblent à des anévrismes. C'est quoi? Des anévrismes mycotiques. C'est un vasque. Ça, c'est ARM 3D TOF, anévrisme mycotique. Trên chụp ảnh thì mình nhìn thấy rất nhiều các cái ổ dạn này, cái ổ phình mạch nhỏ. Il y a une artériographie, on voit plusieurs petits anévrismes mycotiques. Và trên phim chụp ảnh và thì mình nhìn thấy là các cái ổ phình mạch nhỏ rải rác. Les anévrismes mycotiques dans l'endocardite infectieuse, ils sont souvent très hauts dans la tête. Donc, si vous faites une IRM, il faut bien regarder en haut de la tête avec l'angiographie, puis faire une séquence avec l'injection. On les voit souvent mieux avec l'injection. Ở cái bên cạnh này thì thấy các ổ phình mạch nó ở vị trí não rất là cao, nên là khi mà chụp một lớp thì nó sẽ như thế hơn. Tức là cái Un homme de 20 ans qui a des céphalées brutales. Qu'est-ce que vous en pensez? Đây là bệnh nhân 20 tuổi đau đầu dữ dội, trên hình thì bạn thấy có tổn thương gì không? Qu'est-ce que c'est comme séquence? Posez la question. Vous savez, mais les autres peut-être pas. Cái hình đầu tiên là cái chữ sung gì ạ? T1. Oui, c'est du T1, pourquoi? Liquide noir et blanc et blanc. Voilà. Liquide noir, substance grise grise, substance blanche blanche. Liquide T1 bởi vì là dịch màu đen, màu trắng, sáng sáng. Est-ce que vous voyez une anomalie? Posez la question. Mình thấy cái tổn thương gì ở trên hình này không? Tổn thương gì ở trên hình? Une lésion intracérébrale qui est blanche en T1, d'accord, au niveau du vermis cérébelleux. Đây tổn thương tăng tín hiệu nằm ở trong trục, vùng đây là chất tín hiệu của não. Qu'est-ce qui peut être blanc en T1? Những cái gì sẽ trắng trên T2 ạ? Voilà, hémorragie au stade subaigu, pas les hématomes aigus, les hématomes subaigus, oui. Et la graisse, et puis le gadolinium. Tức là trên cái chuỗi xung đích của nó trắng như này thì có những cái thành phần nào gây tăng tín hiệu ở trên T1, nhất là chỉ một quán cấp này, mỡ này, anh thấy không ạ? Les kits mais pas et avec beaucoup de protéines. Je n'ai pas compris. Ah oui, c'est rare, oui c'est possible. Par exemple, les kystes des crânio-pharyngiomes, ça peut être blanc en T1. Les kystes colloïdes, ça peut être blanc en T1, c'est vrai. Đây có thể là có cái dịch không đồng nhất, dịch giàu protein, ví dụ như là cái nang keo, cái nang kali. Alors, est-ce que c'est du gadolinium? Est-ce que c'est du produit de contraste? Cái này không phải là phim tiến thuốc không? C'est des Comment on sait si c'est injecté ou pas? On voit les... Posez la question, vous savez, mais eux ils ne savent pas peut-être. Il y a des gens qui ne font pas d'IRM, il faut penser à eux, il faut qu'ils apprennent aussi. Tức là ông hỏi là mình phân biệt đây là cái phim có hay không có tiêm thuốc, mình xem vào đâu?
comme au scanner. Hein. Tương tự như là cái lớp vi tính thì mình nhìn vào mạch cho nó sáng rồi. Les vaisseaux on prend le contraste, les pectustoriques on prend le contraste. Qu'est-ce que c'est comme séquence? Cái hình thứ hai là chữ sung gì ạ? Thế đơn. Pourquoi? Liquide blanche et oui, liquide blanc, substance grise, gris clair, substance blanche défoncée. Thì cái này thì là dịch màu trắng, còn chất trắng màu sáng màu trắng thì là T2. Qu'est-ce que vous pensez de ce vaisseau? Mà bạn có nghĩ, tức là có tìm thấy cái nhìn vào cái mạch não giữa có cái bất thường gì không? Il circule, il est couché. Posez la question. Est-ce qu'il est normal? Est-ce qu'il est couché? Cái này là bình thường hay bất thường? C'est normal. D'accord? C'est normal. Oui, c'est normal. Les vaisseaux qui circulent vite, ils sont noirs. En T1 et en T2, c'est normal, ils circulent vite, ils sont noirs. Thì cái hình ảnh của cái động mạch não giữa mà nó chống tín hiệu trên T1, trên T2 như này là do cái hiệu ứng dòng chảy, như thế là bình thường. Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette lésion? Qu'est-ce que c'est? Est-ce que c'est de la graisse? Thì bây giờ mình so sánh ở T1, T2 xem đây có phải là cái tín hiệu như này, có phải là mỡ không ạ? Comment on peut savoir? Làm sao để mình biết được đây là tín hiệu của cái chất của cái gì ạ? Si on n'est pas très fort, on peut faire une séquence T1 FAT-SAT. Si on n'est pas fort, si on ne connaît pas bien l'IRM, on peut faire un T1 FAT-SAT. Si c'est de la graisse, ça va disparaître. Nếu mà chúng ta mà không chắc chắn lắm về MRI cái nó là cái tín hiệu của cái chất gì thì chúng ta chụp T1 FAT-SAT để xóa mỡ. Par contre, on peut aussi réfléchir et regarder si on n'a pas déjà la réponse sur les images, sans perdre de temps à faire une autre séquence FAT-SAT. Nhưng mà nếu mà chúng ta suy nghĩ một chút thì chúng ta sẽ có câu trả lời trên các hình ảnh này, chúng ta không cần thiết phải chụp T1 FAT-SAT nữa, chúng ta cũng biết được câu trả lời. En T2, la lésion elle est hétérogène. Il y a du blanc, il y a du noir. C'est un peu une forme de popcorn, vous savez, le maïs. Chúng ta nhìn thấy là trên T2 thì nó rất là không đồng tín hiệu, có các vùng tăng, vùng giảm khác nhau. Il y a des lésions d'âge différents, lésions hémorragiques d'âge différents. Ça ressemble à un cavernome. Đấy thì chúng ta nhìn thấy là các cái hình ảnh mà không đồng tín hiệu như kia, mà cái bờ của nó khá là đều, gợi ý một cái cavernome. Mais les lésions elle est bien ronde. Les cavernomes hémorragiques sont souvent ronds. Nhìn thấy cái bờ nó rất là đều. Comment on peut être sûr que c'est un cavernome sur cette IRM? Làm sao chúng ta chắc chắn đây là không phải cavernome không? Trên MRI chúng ta sẽ thực hiện chuyên môn gì tiếp? T2 thì không? Non. Il y a la réponse déjà, c'est pas la peine. Vous avez déjà la réponse. Vous perdez du temps si vous faites du T1 FAT-SAT, du T2 étoile. Oui, vous pouvez faire un T2 étoile pour voir s'il y a d'autres lésions. Mais là, vous avez déjà la réponse. Vous pouvez dire que c'est un cavernome. Tức là như này, trên MRI thì là thầy có hỏi là có cần phải chụp thêm cái gì để mình chắc chắn đây là cavernome không? Em có trả lời là chụp T2 sao? Nhưng thầy bảo không phải, chỉ cần 4 hình này cũng không phải là T1 FAT-SAT đâu. Tức là chỉ cần 4 hình này thôi là mình chẩn đoán vẫn được. Nếu mà mình đủ lý luận thì mình chẩn đoán được là cavernome rồi. Là, il y a une anomalie veineuse de développement. Ok? Ce vaisseau-là, c'est comme une tête de méduse. Comment vous appelez ça? Jellyfish en anglais. Jellyfish. Chúng ta tôi sẽ nhìn thấy quan sát đấy ạ. Đây là tức là cái chảy máu đa lứa tuổi nhé, và cái bờ rất là đều, không có cái cú mạch nuôi nào. Thì chúng ta tự ý cavernome rồi, và chúng ta nhìn thấy cái phần tiểu não, chúng ta thấy thêm một bất thường thì sẽ phát triển tĩnh mạch nữa. Tức là cái hình đầu sứa ở cái tiểu não, đó là cái di sản phát triển tĩnh mạch. Thì là hai cái bệnh này nó rất hay đi kèm nhau, và nhìn em mình chỉ nói rồi.
les cavernomes et les anomalies veineuses de développement, c'est très souvent associé. Đấy, tức là khi mà có nghi ngờ carcinoma mà cộng thêm cả cái sẽ có những cái mạch hai bệnh nhân đi kèm nhau thì mình chẩn đoán chính xác. 17 ans, céphalée brutale, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một nữ 17 tuổi, đau đầu cấp tính, nghĩ đến cái gì trên hình này? Qu'est-ce que ça donne? Quelles sont les séquences? Các bạn chỉ cho tôi trên hình này là những cái chuỗi xung gì? Ça c'est quoi? Cái chuỗi C'est du T1, le liquide est noir, la substance grise est grise, la substance blanche est blanche. đây là chuỗi xung T1, mình thấy là chất trắng màu trắng, chất xám màu xám, cái gì nữa thì màu đen. Est-ce que c'est avec injection ou sans injection? Đây là chuỗi xung T1 có tiêm thuốc hay là không tiêm thuốc? Sans injection. Sans injection parce qu'on ne voit pas les veines. D'accord? Nó là không tiêm thuốc thì nó có không sáng. Là c'est du T1 avec injection, on voit les veines. Cái hình bên cạnh đấy chính là T1 có tiêm thì cái mạch máu nó sáng lên. Ça c'est quoi? Cái hình phía dưới đấy là gì? T2. Voilà, du T2. Đúng là nó là chuỗi xung T2. Et ça c'est quoi? Thì cái hình tiếp theo là hình gì? C'est le flair. Voilà, c'est du flair. C'est comme le T2, mais le liquide est noir. Cái hình góc dưới ấy, nó là flair. Nó giống như chuỗi xung T2 thì dịch của nó đen. Décrivez les anomalies. Faites le compte rendu. Các bạn hãy tả tổn thương ở trên hình này. On a une lésion intracérébrale, une lésion intraaxiale. Đây là tổn thương ở bên trong trụ. Qui donne un effet de masse. On voit moins le ventricule à gauche qu'à droite. C'est une lésion avec un effet de masse. Nó có dấu hiệu khối, mình không thấy cái sừng chậm ở bên trái. En T1, elle est grise comme le cerveau, à peu près. Ở chỗ trung tâm một thì mình thấy là nó sáng giống như chất xám ấy. En T2, elle est plutôt blanche. Ở chỗ trung T2 nó trắng hơn. La lésion prend pas le contraste, sauf des petits points là à l'intérieur de la lésion. Relation này có không khác? Tout ça, ça prend pas le contraste. C'est juste quelques petits points là au bord de la lésion où ça prend le contraste. Vous voyez, là, ça prend pas le contraste. Ça prend pas le contraste. Ça prend le contraste. Cái tổn thương này thì trên trung tâm một có tiêm ấy, thì nó gồm có các phần nhóm thuốc và không nhóm thuốc. Thì cái mạch máu ở bên trong khối này. Quel est votre diagnostic? Và các bạn chẩn đoán đây là gì? Bạn chẩn đoán không? Est-ce que c'est une tumeur? Est-ce que c'est un hématome? Đây là u hay là đây là máu tụ? Si c'était une tumeur, ça prendrait le contraste, hein, plus en périphérie, je pense. Nhưng mà nếu đây là u ấy, thì nó sẽ nhóm thuốc ở ngoại vi. Est-ce que ça peut être un hématome? Ở đây có phải là máu tụ hay không? Oui, c'est un hématome aigu. Thực tế thì đây đúng là máu tụ, nó là máu tụ cấp tính. On a vu hier, les hématomes aigus, ils sont gris en T1, on ne les voit pas très bien en T1. Mình có thể thấy là máu tụ ấy, cấp tính thì nó sẽ đồng tín hiệu trên D1 và khó thấy hơn. Ils deviennent blancs seulement au bout de 24 heures. Pendant les premières heures, ils sont gris en T1. Và sau đấy thì nó sẽ sáng hơn, sáng dần lên. Donc c'est un hématome aigu intraparenchymateux. Chữ sinh T2 và chữ sinh T2 thì nó sáng lên. Là, cette prise de contraste, c'est des vaisseaux anormaux. Ça ressemble à des vaisseaux. Cái mà nó sáng ở trong cái vùng máu tụ đấy thì nó chính là cái mạch máu bất thường. Quel est le diagnostic alors? Các bạn chẩn đoán nó là gì? Les anévrismes, c'est rarement distal comme ça. Ça pourrait être un anévrisme mycotique d'endocarite infectieuse, mais là, il y a beaucoup de vaisseaux, tous au même endroit. Ça fait pas endocarite infectieuse. Hein. C'est une malformation artério-veineuse qui est saignée. Cái này thì không nghĩ đến vỡ do túi phình mà mình nghĩ nguyên nhân do cái dị tạng mạch hơn.
malformations artério-veineuses, on les voit à l'angioscanner souvent aussi. Thì chị dạo mặt này thì mình nhìn trên thì phim MRI thì làm rõ hơn. Donc là, c'est une jeune femme qui a fait un hématome intraparenchymateux avec une hémorragie intraventriculaire. Đây là cô gái trẻ 25 tuổi thì có cái tụ máu thì anh chỉ có tràn máu não. Et sur l'angioscanner, on voit une malformation artério-veineuse. Và trên cái phim mạch ấy mình thấy là nó có dị dạng mạch liên quan đến ổ tụ máu đấy. Est-ce que vous savez décrire les malformations artério-veineuses? Bạn có thể tả cái dị dạng mạch này không? Cái gì mình cần tả? Qu'est-ce qu'on va dire dans le compte rendu? Mình cần tả cái gì? Chúng ta từ khoa bác sĩ. Oui. C'est là. Une malformation artério-veineuse, c'est ça. C'est des vaisseaux anormaux comme ça, qui sont alimentés par une ou plusieurs artères. Ça, c'est le nidus. Et après, le sang il ressort par des veines de drainage. Ông ấy đang nói về cái dị dạng mạch nó gồm có 3 phần. Đầu tiên là cái động mạch ở đấy nhé, cái ổ phần tròn ấy, đó chính là ổ Linus. Sau đấy nó sẽ được dẫn nó đi bởi một cái tĩnh mạch dẫn lưu. Il faut décrire plusieurs choses. Ngoài ra là phải tả thêm các cái phần khác nữa. Il faut décrire quels sont les vaisseaux qui viennent vasculariser la malformation. Est-ce que c'est l'artère cérébrale moyenne, cérébrale antérieure, cérébrale postérieure, plusieurs vaisseaux? Nó là cái động mạch não giữa này, não sau này, não trước này. Où est la malformation artério-veineuse? Où est le nidus? Cái vị trí của cái ổ Linus nó nằm ở đâu? Est-ce qu'il est près du cortex moteur? Est-ce qu'il est près des zones du langage, par exemple? Ví dụ như là nó gần cái hậu cái vùng hồi não vận động hay không, hay là cái vùng ngôn ngữ không? Est-ce que c'est plutôt superficiel? Est-ce que c'est plutôt profond? Nó ở vùng bề mặt não hay là nó ở vị trí sâu trong não? Quelle est la taille du nidus? La taille du nidus. Le diamètre. C'est important. Comment? La taille. La taille. Le traitement il sera peut-être différent selon la taille du nidus. Il y a 3 traitements possibles. Il y a 4 traitements possibles pour les malformations artério-veineuses. Soit on ne fait rien. Parfois on trouve une malformation artério-veineuse qui n'a pas saigné. Il ne faut rien faire, il ne faut pas les emboliser, il ne faut pas les opérer. Pour les malformations artério-veineuses qui n'ont pas saigné, le pronostic il est meilleur si vous ne faites rien que si vous faites un traitement. Và nếu như mà chúng ta tiên lượng được rằng là cái dị dạng ấy và điều trị nó có tiên lượng tốt hơn cho bệnh nhân thì chúng ta mới điều trị. Le radiologue il a envie d'emboliser, le chirurgien il a envie d'opérer, mais normalement il ne faut pas les traiter. Le pronostic est meilleur si on ne les traite pas. Thì hình ảnh chúng ta thì có can thiệp mạch, hiện tại phẫu thuật viên thì người ta có thể phẫu thuật lấy cái dị dạng mạch, nhưng mà bây giờ thì xu hướng điều trị bảo tồn nó tăng lên. Par contre, quand elle a saigné, quand la malformation artério-veineuse a saigné, ça risque de ressaigner. Donc il faut traiter. Le risque de ressaignement est plus important dans les malformations qui ont déjà saigné. Thì cái AVM của chúng ta tức là sẽ có cái bảng điểm để đánh giá cái nguy cơ của chảy máu não do AVM. Nếu mà cái nguy cơ nó cao thì ta mới điều trị. On peut soit opérer, soit faire une embolisation, soit faire de la radiothérapie, soit faire plusieurs choses. Un peu d'embolisation, un peu de chirurgie, ou bien un peu d'embolisation, un peu de radiothérapie. Và 3 phương pháp để điều trị chính, ngoài cái phương pháp mà không làm gì là có phẫu thuật, có nút mạch và có xạ trị hoặc là phối hợp các phương pháp với nhau. La radiothérapie, ça ne marche pas pour les malformations artério-veineuses qui font plus de 3 cm. Tức là đối với
lùi được khoảng 1 cm. Tức là đối với các cái ổ dị dạng nó rất là ổ dị dạng rất lớn đấy, và nó trên 3 cm thì là cái ưu tiên cái xạ trị. C'est pour ça qu'il faut mesurer la taille du négus. Si c'est trop gros, on ne peut pas faire la radiothérapie. On ne fait pas. Si c'est gros, on ne fait pas la radiothérapie, ça ne marche pas. On ne fait pas. Si c'est gros, on ne fait pas la radiothérapie, ça ne marche pas. Xin lỗi người, tức là mình đo đạc cái ổ nái đất này, nếu mà nó quá to thì mình không xạ trị nhé, tức là cái ổ to là mình không xạ trị. On va soit emboliser, soit opérer, soit les deux. Đấy, hoặc là chúng ta sẽ nốt mạch, hoặc là chúng ta sẽ phẫu thuật. La malformation artério-veineuse, si elle est superficielle, c'est plus facile de l'opérer que si elle est profonde. Nếu mà cái ổ dị dạng này nó nằm ở nông hơn thì phẫu thuật dễ dàng hơn, ưu tiên hơn lúc này. Si la malformation artério-veineuse est près des zones fonctionnelles, c'est peut-être moins risqué d'emboliser que d'opérer. Nếu mà các cái ổ dị dạng nái đất này nó nằm ở gần các cái vùng chức năng quan trọng ấy, thì là mình cũng ưu tiên lúc này, vì phẫu thuật thì nó sẽ nguy cơ động chạm vào cái vùng này. Donc, il faut décrire les artères qui vascularisent la lésion, il faut décrire la taille du nidus, il faut décrire les veines de drainage, les veines. Tức là sau khi mình mô tả có bao nhiêu động mạch cấp máu cho nái đất kích thước như thế nào, vị trí ở đâu, chúng ta tiếp tục mô tả đến cái phần các cái tĩnh mạch dẫn lưu cho nái đất. Si le drainage veineux est profond, ça risque de saigner plus, ça risque de re-saigner. Si le drainage est superficiel, il y a un peu moins de risque de ressaignement. Nếu có thấy tổn thương nặng, Quand le drainage veineux est profond, le risque hémorragique est augmenté. nếu mà tổn thương nái đất mà nó nằm ở sâu thì nguy cơ chảy máu của nó cao hơn các cái nái đất mà nằm ở đông. Et puis il faut chercher des anévrismes. Il faut chercher des anévrismes. Và tức đi kèm với nái đất thì đi kèm với cái AVM thì chúng ta phải tìm kiếm thêm một cái phình mạch nào không, còn kèm với cái tổn thương như phình mạch không. Comme il y a beaucoup de sang qui passe dans les artères, ça favorise les anévrismes. La malformation artério-veineuse, il y a beaucoup de sang qui passe dedans, beaucoup plus que dans le cerveau normal, et ça augmente le risque d'anévrisme. Bởi vì nó có ổ dị dạng mạch khi mà có cái dòng chảy đập ấy, nó đâm đi qua vùng này nó rất là nhiều, nên là sẽ tăng cái nguy cơ cao mà có dị dạng mạch ở đây. On peut avoir des anévrismes sur les artères qui vascularisent la lésion, ici. Đây tức là cái luồng thông cái mạch này là cái dị dạng dòng chảy cao ấy, thì là nó gây rối loạn huyết động và thường có cái bất thường phình mạch, và đây là một trường hợp mà cái phình mạch nó giữa cái phình mạch này chính là cái trên đầu đường đi của động mạch cấp máu như này nữa. Alors ces anévrismes, on ne les traite pas d'habitude. On ne les traite pas, on va traiter ça. On va traiter ça, on ne va pas traiter ça. Và khi mà có kèm theo các cái phình mạch như này thì cái điều trị cái nái đất chứ không phải là điều trị cái phình mạch. Parce que si on diminue le débit dans la malformation vasculaire, cet anévrisme il va plutôt diminuer. Thế thì khi mà mình điều trị tốt cái nái đất rồi thì cái phình mạch nó sẽ giảm đi. On regarde s'il y a des anévrismes aussi dans le nidus. Là, il y a un anévrisme dans le nidus. Là, le risque hémorragique est augmenté. Donc, c'est important de traiter la malformation. Quand il y a un anévrisme dans le nidus, il faut emboliser ou opérer, il faut traiter. Với trường hợp ổ nái đất mà có phình mạch bên trong thì lúc đấy là rất cần thiết phải điều trị. Ça va? Vous faites tout ça avec mail dans votre compte rendu, vous faites un scanner, vous dites tout ça. Je ne vous demande pas si vous traitez, je vous demande si dans le compte rendu vous écrivez tout ça. Ngày mai thì trong cái bệnh lý này thì chắc là nhiều, chứ đọc thường xuyên. Alors ça c'est un homme de 21 ans, céphalée brutale. Đây là bệnh nhân 21 tuổi đau đầu cấp tính ạ. Il a aussi des acouphènes, les oreilles qui sifflent depuis longtemps.
Il a un bruit dans l'oreille depuis longtemps. Và nó có cái, tức là bệnh nhân đã có đau đầu cấp tính và tiền sử thì có cái rối loạn về thị giác từ lâu rồi. Est-ce qu'il y a une hémorragie? Bệnh nhân bây giờ có chảy máu trên CT chảy máu. Ça change tout. Hein? Dans les malformations artério-veineuses, si ça a saigné, il faut traiter. Si ça n'a pas saigné, il ne faut pas traiter. Donc il faut bien regarder s'il y a du sang ou s'il n'y a pas de sang. D'accord? Thì tức là đối với các cái ổ AVM này để mà quyết định điều trị thì chúng ta trả lời câu hỏi là có chảy máu hay không chảy máu. À votre avis, il a saigné ou il n'a pas saigné? Đây, có chảy máu không? Oui. Oui. Je ne sais pas. Non, il n'a pas saigné. Il n'y a pas de saignement. Tout ça, c'est des dilatations veineuses. Hein, on voit sur l'ange scanner que c'est des veines, mais on ne voit pas d'hémorragie ménagée, on ne voit pas d'hématome, ça c'est juste les veines. Thì cái trường hợp này là cái trường hợp mà AVM nhưng mà không chảy máu. Cái mà mình nhìn thấy là cái phần góc cầu tiểu não ấy, nó là cái, tất cả những cái đấy nó là cái phình mạch thôi. Còn cái giãn của cái mạch của AVM mà chúng ta quan sát từ trên chụp mạch. Bon, lui, c'est pas une malformation artério-veineuse, c'est une fissure durale. C'est rare chez le jeune, d'habitude, c'est une pathologie du vieux. Lui, il a quand même une fissure durale. Fistule durale, la fistule artério-veineuse. Durale. C'est pas une malformation artério-veineuse, non, c'est une fistule durale. D'habitude, les fistules, c'est plutôt les personnes âgées, mais lui, c'était pas une fistule. Cái này nó là do động mạch máu não, hay gặp ở người già nhưng mà ở đây lại gặp ở người trẻ. Le patient avoir c'est-à-dire que limite il écoute depuis très longtemps. Pourquoi on ne le traite pas? J'ai pas dit qu'il fallait pas traiter. J'ai dit d'une façon générale, dans les malformations artério-veineuses, il ne faut pas traiter. Lui, c'est une fistule, c'est différent. Cái này là bệnh nhân dù có cái triệu chứng rất khó chịu ù tai từ rất là lâu rồi, nhưng mà bởi lý do mà từ những lý do nó rất khó điều trị, không có điều trị nó chưa hiệu quả. Và theo cái hình thức IFICOM donc traiter les AVM et fistule artério. C'est pas pareil. Les AVM, si ça n'a pas saigné, normalement il ne faut pas traiter. Il y en a beaucoup qui sont traités quand même, mais normalement il ne faudrait pas les traiter. D'accord? Les malformations artério-veineuses qui ont saigné,